Xin chào anh chị em đã quay lại với kênh Nhất Thế Giới, nơi bóc trần những câu chuyện tưởng hiển nhiên, nhưng càng đào sâu thì càng thấy nghịch lý. Và hôm nay, ta bàn về một chân lý mà gần như ai cũng từng nghe qua. Học sinh, sinh viên miền Bắc học giỏi hơn miền Nam. Câu nói này nghe quen như cơm trưa ở căng tin, nói riết rồi, ai cũng gật đầu, mà chẳng ai hỏi lại. Ủa, giỏi ở cái gì? Giỏi thi à? Hay giỏi sống? Nói cho công bằng thì đúng là người miền Bắc học rất giỏi thật. Điểm thi đại học, học sinh giỏi quốc gia, thi quốc tế, top đầu đa phần đều ở miền Bắc. Nhưng mà lạ một cái nha, học xong, phần lớn lại Nam tiếng. Hả? Ủa, sao kỳ vậy? Giỏi mà chạy vào Nam sinh sống à? Nghe thì hơi mâu thuẫn, ngược đời nhỉ. Giống như một tay đua nói mình vô địch, thắng tất cả các trận, nhưng vẫn xin vé máy bay sang nước khác thi lại Á. Vậy rốt cuộc ai mới giỏi hơn ai? Nhân tài bị thu hút bởi cái gì? Hay là chúng ta đang dùng sai thước đo để so sánh hai thế giới, hai hệ tư tưởng, hai mô hình giáo dục và hai kiểu vốn tư bản văn hóa hoàn toàn khác nhau? Đây là câu chuyện không chỉ về học sinh mà là về hai thế giới giáo dục song song, được nuôi bằng hai hệ tư tưởng, hai cách đo năng lực và hai loại vốn tư bản văn hóa hoàn toàn khác nhau. Video này không để chê ai, mà để giải mã vì sao chúng ta khác nhau và thật ra là cần nhau. Vậy nên trước khi cãi, nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Nhất Thế Giới cái đã, rồi ngồi xuống, nói chuyện học mà nghe như nói chuyện đời với tôi nhé. Định kiến, Bắc giỏi thi, Nam dễ sống. Hãy thử hỏi 10 người bất kỳ, sẽ có ít nhất 8 người trả lời giống nhau. Học sinh miền Bắc học giỏi hơn miền Nam. Vì sao? Vì điểm thi đại học cao hơn, vì học chăm hơn, vì nói năng bài bản hơn. Còn người miền Nam thì bị gắn nhãn. Thoáng, vui tính, dễ gần, nhưng hơi cẩu thả, học hành không tới nơi tới chốn. Miền Bắc, đặc biệt là Hà Nội, được xem như cái nôi học thuật, từ kinh kỳ Thăng Long thời phong kiến, đến Đại học Quốc gia Hà Nội, rồi chuyên Amsterdam, nơi sản sinh ra vô số thủ khoa, á khoa, giải quốc tế. Còn miền Nam, nhất là Sài Gòn, thì lại bị gắn cái mác thương mại, thực dụng, giỏi làm ăn, kiếm tiền nhanh, nhưng ít ai học thuật hàn lâm. Nhưng nhìn quanh đi, ai đang dẫn dắt những doanh nghiệp tư nhân lớn nhất Việt Nam? Ai đang làm start-up, làm sáng tạo nội dung, nghệ sĩ, influencer, nhà sản xuất phim? Đa phần lại là người miền Nam. Ủa, vậy rốt cuộc ai giỏi hơn ai? Một bên giỏi thi, còn một bên giỏi sống hả? Mà đời có ai chấm điểm đâu. Cuộc đời là một kỳ thi mà chẳng ai biết đề. Nên đôi khi, người giỏi bài vở có khi lại không biết thi đời. Dân miền Bắc thường giỏi lý thuyết, mạnh ở tư duy khuôn mẫu, kỷ luật, logic. Đó là sức mạnh thực sự, nhưng nó chỉ phát huy khi xã hội còn có đáp án đúng. Còn người miền Nam thì sao? Họ đúng là dễ thật, nhưng cái dễ đó không phải hời hợt, mà là linh hoạt, biết xoay khi đời không có hướng dẫn sử dụng, hay không sợ sai, miễn còn sống được. Nói cách khác, người Bắc học cách đi đúng đường, người Nam học cách tự mở đường. Và khi cả hai gặp nhau ở Sài Gòn, thành phố của hỗn hợp, của thử nghiệm, của va chạm, ta có được một cuộc đối đầu thú vị. Kẻ giỏi lý thuyết gặp kẻ giỏi đời. Và ai thắng thì còn tùy vào đề thi hôm đó là gì. Còn câu khác mà người ta cũng hay nói là học sinh miền Bắc chăm hơn, chịu khó hơn, còn miền Nam thì thoải mái hơn, ít áp lực hơn. Nhưng đó không phải là phẩm chất bẩm sinh đâu. Nó là kết quả của môi trường giáo dục và cách xã hội thưởng, phạt. Ở nơi điểm số là tấm vé đi lên, học sinh học để thi. Ở nơi coi trọng kỹ năng sống, giao tiếp hoặc kinh doanh, học sinh học để làm. Vậy ai đúng? Theo tôi thì là cả hai, chỉ là mỗi bên đang chăm theo một kiểu khác nhau. Nếu hệ thống chỉ khen ai nhớ nhiều, tất nhiên người thích sáng tạo sẽ bị chấm là lười. Nhưng thực ra, họ chỉ đang học theo một thước đo khác mà thôi. Hai con đường lịch sử. Anh chị em muốn hiểu rõ chuyện này, chúng ta phải quay về lịch sử dân tộc, cùng nhau quay ngược thời gian vào năm 1954, thời điểm Hiệp định Geneva chia đôi đất nước.
Và kể từ đó, ta có 2 phòng thí nghiệm cho 2 nền giáo dục độc lập khác nhau. Một bên là miền Bắc xã hội chủ nghĩa, một bên là miền Nam Việt Nam Cộng Hòa. Miền Bắc đi theo mô hình Xô Viết, tập trung ý thức hệ cộng sản, chính trị hóa trường học và chuẩn hóa mọi thứ, từ chương trình đến suy nghĩ. Họ làm được điều vĩ đại, chỉ sau vài năm, xóa mù chữ cho hơn 93% dân số, năm 1958, một kỳ tích thật sự. Nhưng song song đó, giáo dục miền Bắc trở nên nặng lý thuyết, học sinh được dạy phải thuộc lòng, phải ngoan, phải đúng và không được sai. Học sai thì sợ, trả lời khác thì coi chừng bị gọi là lệch tư tưởng. Còn miền Nam, dưới thời Việt Nam Cộng Hòa 1955-1975 chịu ảnh hưởng của Pháp và Mỹ, nên triết lý giáo dục hoàn toàn ngược lại. Tự do học thuật, tư duy phản biện, học để hiểu, không phải học để thi. Kiểu giáo dục này giống các trường quốc tế bây giờ. Học sinh được khuyến khích hỏi, tranh luận và đôi khi cãi thầy cũng không bị chửi. Người Bắc học kiểu lính gác cổng tri thức, chỉ cần làm đúng quy trình, đúng bài, đúng mẫu văn. Còn người Nam học kiểu thằng con tò mò. Ủa thầy ơi, sao lại vậy? Và trong xã hội cũ, kiểu học đó không bị xem là hỗn, mà được khen là ham hiểu biết. 2 nửa đất nước, 2 nền giáo dục, 2 triết lý hoàn toàn khác nhau. Một bên dạy học để thi, bên kia dạy học để làm. Rồi đến năm 1975, đất nước thống nhất, hệ thống giáo dục miền Bắc được nhân bản toàn quốc. Nhưng cái tư duy miền Nam không biến mất, nó sống lặng lẽ trong những con người không hợp khuôn, những đứa không thích học thuộc, không chịu thi đúng mẫu, nhưng lại biết làm, biết nói và biết sống. Kết quả là gì? Người miền Bắc giỏi lý thuyết, nhưng ít cơ hội thực hành. Người miền Nam giỏi thích nghi, nhưng thiếu công cụ để chứng minh mình giỏi. Thế là ta có một xã hội 2 tầng tư duy. Miền Bắc học để được công nhận, miền Nam học để làm được việc. Và cái bi kịch nằm ở chỗ, xã hội này thường chỉ công nhận bên biết thi. Còn bên biết làm không có bằng cấp để khoe, không có giải thưởng để treo, chỉ có thành quả thật mà ít ai kể. Thế nên, đừng thắc mắc vì sao trong bảng vàng thi quốc gia, miền Bắc chiếm đa số. Nhưng trong bảng giàu nhất Việt Nam và nhân tài gốc Việt lại thấy nhiều người miền Nam hoặc dân Bắc Nam tiến. Vì giáo dục dạy người Bắc làm đúng, còn đời thật lại thưởng cho kẻ dám làm sai. Wow! Giáo dục, sản phẩm của hệ tư tưởng. Có một câu nói quen đến mức ai cũng tưởng là chân lý. Giáo dục là con đường ngắn nhất dẫn đến thành công. Nghe sang thật. Nhưng câu hỏi là, thành công trong hệ thống nào? Trong mô hình xã hội chủ nghĩa, kiểu miền Bắc xây dựng sau năm 1954, giáo dục không chỉ để học, mà để chọn người. Thi cử trở thành công cụ lọc ra ai ngoan, ai lệch. Người nào học tốt, thuộc nhanh, làm đúng, tức là người phục tùng, trung thành, biết đi đúng hàng. Càng thuộc, càng được khen, càng đúng, càng được tin tưởng. Học để không sai, chứ không phải học để hiểu vì sao sai. Mỗi bài kiểm tra giống như một bài thử lòng. Ai theo chuẩn thì qua, ai lệch chuẩn thì coi chừng bị ghi tên. Và dần dần, học sinh miền Bắc trở thành bậc thầy trong việc nắm đề thi đời người khác soạn. Còn trong mô hình tư bản chủ nghĩa, như ở miền Nam thời Việt Nam Cộng Hòa được trải qua 20 năm từ 1955 đến 1975, học sinh lại được dạy một triết lý khác hẳn. Sai nhiều để học nhiều. Ở miền Nam, trong không khí cởi mở, ít bị quản lý tư tưởng hơn, người ta học để dùng, chứ không học để thuộc. Thế nên, học sinh miền Bắc giỏi đối phó đề thi, còn học sinh miền Nam giỏi ứng phó cuộc đời. Một bên thuộc lòng lý thuyết, bên kia thuộc lòng kinh nghiệm. Một bên học cách tránh rủi ro, bên kia học cách chấp nhận rủi ro. Một bên học để đúng với thầy, bên kia học để làm được việc. Và nghịch lý là, khi xã hội chuyển sang kinh tế thị trường, thì chuẩn học giỏi kiểu Bắc dần lỗi thời. Vì thị trường không chấm điểm, nó chỉ trả tiền. Thế là những người từng bị chấm 3 điểm thực tế lại thắng trong đời thật. Còn những người đạt 10 điểm ngoan trong trường, ra đời lại bối rối. Ủa,
sao không ai phát đề cho mình nữa? Vì ngoài đời không có phách, không có đáp án, và đặc biệt không có giám thị. Và rồi, khi đất nước mở cửa, hệ thống thị trường đòi hỏi con người sáng tạo, dám làm, dám chịu trách nhiệm, thì ở trường, bạn bị phạt khi làm khác, nhưng ngoài đời, bạn bị đói nếu không khác. Hệ thống dạy người bắt cách đi đúng hàng, còn cuộc đời lại thưởng cho ai dám băng qua đường. Vốn văn hóa, Pierre Bourdieu có giải thích tất cả. Năm 1979, có một ông người Pháp tên Pierre Bourdieu viết cuốn sách gây chấn động làm cả giới học thuật phải nghẹn lại. La Distinction, sự ưu biệt. Ông nói, không ai sinh ra đã bình đẳng, nhưng điều bất công nhất không nằm ở tiền, mà nằm ở thứ vô hình mà trường học gọi là năng lực. Và ông đặt tên cho nó, nguồn tư bản văn hóa hay vốn văn hóa, Cultural Capital. Nghe học thuật lắm hả? Giờ để tôi nói cho dễ hiểu nè. Vốn văn hóa là cách bạn nói, bạn ăn, bạn cười, bạn nghe nhạc, thậm chí là cách bạn viết comment cho đúng chính tả. Nó là những thứ tưởng tự nhiên, nhưng thực ra được truyền lại từ môi trường bạn sống. Những đứa con nhà có văn hóa được dạy sẵn cách đúng chuẩn. Còn con nhà nghèo thì không biết chuẩn là cái gì. Nhưng rồi, hai đứa cùng vào một trường. Và ai được khen là thông minh? Là đứa đã quen với chuẩn của hệ thống. Bourdieu nói thẳng, trường học không hề công bằng, nó chỉ tái sản xuất lại cấu trúc giai cấp. Tức là, người có nguồn tư bản văn hóa thắng ngay từ khi chưa thi. Còn người không có thì mãi mãi bị chấm điểm bằng tiêu chuẩn của người khác. Giờ đem chuyện này về Việt Nam đi. Ai là người nắm vốn văn hóa mạnh nhất sau khi thống nhất đất nước? Đúng rồi, tất nhiên là miền Bắc. Vì họ sống trong môi trường học để làm cán bộ, nói năng bài bản, đúng chính tả, biết cách làm bài thi xã hội. Còn miền Nam chịu ảnh hưởng của nền giáo dục Việt Nam Cộng Hòa, kiểu Mỹ, học để làm, học để hiểu, chứ không phải học để thuộc. Sau năm 1975, hệ thống giáo dục miền Bắc được áp toàn quốc. Và thế là, chuẩn của miền Bắc trở thành chuẩn của cả nước. Người Bắc nắm vốn văn hóa đúng được chơi. Còn người Nam thì thi bằng ngôn ngữ của người khác. Có một ví dụ kinh điển của Bourdieu. Ông so sánh người Mỹ da trắng và người Mỹ da đen. Hệ thống thi cử, IQ-SAT, được thiết kế dựa trên chuẩn văn hóa của người da trắng. Khi trẻ da trắng đạt điểm cao hơn, người ta không nghĩ vì xã hội ưu tiên họ, mà người ta lại nói, tụi nó chăm hơn, thông minh hơn. Nhưng thực tế, bài thi được viết bằng ngôn ngữ và giá trị của người da trắng. Thế nên, khi học sinh da đen thất bại, bị đánh giá thấp, không phải vì họ dốt đâu, mà họ chỉ đang thi bằng ngôn ngữ của người khác, hay nói trắng ra là họ không được huấn luyện theo văn hóa da trắng. Việt Nam cũng y chang. Khi đề thi xã hội được soạn bằng chuẩn Bắc thì dĩ nhiên người Bắc đúng đề hơn. Vì chúng ta phải công nhận điều hiển nhiên thế này, sau năm 1975, hệ thống giáo dục miền Bắc, hệ thống giáo dục Liên Xô, được áp dụng toàn quốc. Nguồn nhân lực cơ sở, nguồn nhân lực lãnh đạo, hệ thống đánh giá và đào tạo của ngành giáo dục miền Nam Việt Nam cũng không còn. Sự thông thuộc và thấu hiểu của quy trình đào tạo đó cũng không còn, thẩm quyền chính trị cũng không còn. Thì nói thẳng ra, toàn bộ hệ thống giáo dục miền Nam Việt Nam sau năm 1975 là một hệ thống du nhập hoàn toàn mới. Miền Bắc tích lũy vốn văn hóa kiểu quan liêu, lễ nghi, học vị, nói năng chuẩn. Miền Nam lại tích lũy vốn kiểu giao tiếp, linh hoạt, làm việc thật, sống mở. Thế nên, nếu thi bằng chữ, người Bắc thắng. Nếu thi bằng hành, người Nam thắng. Không ai hơn ai cả, chỉ là chuẩn đo lường khác nhau. Không ai thực sự giỏi hơn, chỉ là một bên đang chơi đúng luật, còn bên kia không hề biết luật do ai viết mà thôi. Vì vậy, khi ta nói miền Bắc học giỏi hơn miền Nam, thật ra ta chỉ đang dùng thước đo của miền Bắc để chấm điểm cả nước. Còn nếu lấy chuẩn sáng tạo, tự chủ, hội nhập thì miền Nam có lẽ lại dẫn đầu mà thôi. Ở đâu đó ngoài kia sẽ vẫn có nhóm người phản biện rằng nếu bài thi phương Tây ưu tiên vốn văn hóa da trắng, thì tại sao học sinh châu Á vẫn đạt điểm cao trong hệ thống giáo dục của họ qua các bài thi SAT, IQ chẳng hạn? Có phải lý thuyết Bourdieu sai rồi không? Không, thực ra là điều này không làm lý thuyết vốn văn hóa của ông Bourdieu sai đi, mà ngược lại, nó càng chứng minh ông đúng. Ý tôi ở đây là học sinh,
sinh viên châu Á quá giỏi chơi theo luật của người khác. Vì người châu Á đã tích lũy lại vốn văn hóa học thuật mà hệ thống phương Tây khen thưởng, chăm chỉ, tôn trọng học vấn, đầu tư cho học thêm, nghe lời thầy cô. Nghĩa là họ đã học được luật chơi và trở thành người thắng trong chính trò chơi đó. Vào thập niên 1900, khi phương Tây đặt ra luật chơi, cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, hệ thống giáo dục hiện đại được thiết kế ở châu Âu, học 13 năm, thi cử dựa trên năng lực ngôn ngữ, logic, toán học. Đó là thước đo của tầng lớp trung lưu da trắng, những người có điều kiện học sách, đọc văn, viết luận. Thế giới lúc ấy bị thuộc địa hóa, và nền giáo dục này tràn sang Á Châu, đi kèm theo khẩu hiệu khai hóa văn minh. Việt Nam, Ấn Độ, Nhật Bản, Trung Quốc đều tiếp nhận mô hình này, nhưng với mục đích khác nhau. Nhật Bản, học để bắt kịp Tây phương. Trung Quốc, học để cứu quốc, vượt qua thế kỷ ô nhục. Việt Nam, học để thi đỗ, làm quan hoặc chống lại quan thầy. Từ đó, văn hóa thi cử đã ăn sâu như một bản năng sống sót. Năm 1950 đến 1980, Mỹ và Nhật tạo ra kỷ luật học tập Á Châu. Sau Thế chiến II, Nhật Bản bại trận, Hàn Quốc và Đài Loan nghèo rớt mồng tơi. Nhưng thay vì nổi loạn, họ chọn bắt chước mô hình giáo dục Mỹ, rồi đẩy kỷ luật và chăm chỉ lên mức cực đoan. Ở Hàn Quốc, người ta gọi là hardwork culture, trẻ học thêm đến nửa đêm. Ở Nhật, cụm từ examination hell, địa ngục thi cử, xuất hiện. Đó chính là giai đoạn mà người Á Châu tái chế lại vốn văn hóa học thuật của phương Tây, rồi biến nó thành công cụ sinh tồn mới. Nói cách khác, phương Tây đặt ra trò chơi, còn người Á Châu thì học cách chơi giỏi hơn cả người tạo luật. Năm 1980 đến 2000, kỷ nguyên kỳ tích châu Á. Khi các nền kinh tế Đông Á bùng nổ, 4 con rồng châu Á xuất hiện: Hàn, Đài, Singapore, Hồng Kông. Phương Tây bắt đầu sốc. Tại sao sinh viên châu Á toàn đứng đầu lớp, top đầu đại học và đè bẹp học sinh bản xứ trong các kỳ thi? Tạp chí Time năm 1987 đăng bài Do ASEAN American with Kids. Nhưng họ không hiểu rằng, người Á chỉ đang áp dụng triệt để vốn văn hóa học thuật, thứ vốn từng dùng để loại họ ra khỏi cuộc chơi. Ở Mỹ, cộng đồng gốc Á chiếm chưa đến 6% dân số nhưng chiếm hơn 25% sinh viên Ivy League. Ở Anh, học sinh gốc Hoa và Ấn có điểm trung bình cao hơn học sinh bản xứ. Câu hỏi không còn là ai thông minh hơn, mà là ai chịu luyện đúng cách hệ thống muốn. Đến năm 2000 đến 2025, khi phương Tây bắt đầu học ngược lại. Đến đầu thế kỷ 21, phương Tây phát hiện ASEAN model có điểm đáng học. Anh Quốc, Mỹ, Pháp bắt đầu đưa triết lý STEM Implied Parental Involvement vào chương trình mới. Trong khi ngược lại, nhiều nước châu Á lại chán kiểu học nô lệ cho điểm số, chuyển sang sáng tạo, khởi nghiệp, AI, kỹ năng mềm. Việt Nam hiện nay cũng ở điểm giao đó. Một bên vẫn giữ thi cử kiểu xã hội chủ nghĩa, một bên bắt đầu học kiểu thung lũng Silicon. Và ở giữa là thế hệ trẻ, đang vật lộn với cả hai loại vốn văn hóa, vừa phải ngoan trong lớp, vừa phải lanh ngoài đời. Thế nên, lý thuyết của Bourdieu chưa bao giờ lỗi thời. Vì hệ thống giáo dục chỉ đổi người thắng cuộc, chứ không đổi luật chơi. Người nào hiểu được luật của vốn văn hóa sẽ leo lên. Người nào không chịu học luật sẽ bị bỏ lại. Châu Á từng là học sinh bị trừ điểm, nhưng bây giờ lại là người chấm điểm lại cho cả lớp. Vốn văn hóa không phải di truyền, mà là có thể học được qua nỗ lực, kỷ luật và môi trường. Điểm cao không chứng minh ai thông minh hơn, mà chứng minh bạn hợp với cách mà hệ thống định nghĩa trí tuệ. Nhưng anh chị em biết không, nếu mình dừng lại ở đây chỉ lấy lý thuyết vốn văn hóa để giải thích chuyện miền Bắc học giỏi hơn miền Nam thì nghe có vẻ gọn, nhưng thật ra lại quá đơn giản. Vì con người không chỉ là sản phẩm của một lý thuyết, mà là kết quả của cả một hệ thống giáo dục, xã hội, lịch sử và cả thước đo mà chúng ta đang dùng. 5 tiếng khi vốn văn hóa chuyển hướng thị trường. Có người nói, miền Nam có 50 năm rồi mà vẫn chưa thích nghi được với hệ thống giáo dục xã hội chủ nghĩa sao? Nghe vậy tưởng đúng, nhưng thực ra không hẳn. Vì miền Nam đã thích nghi, chỉ là thích nghi theo hướng khác. Sau năm 1975, các chuyên gia kinh tế phương Tây như James Riddell 1993,
Adam Efford 1999 đều chỉ ra miền Nam, nhất là Sài Gòn, là nơi đầu tiên phục hồi kinh tế tư nhân nhanh nhất sau đổi mới 1986. Khi miền Bắc còn nặng tính quản lý hành chính, miền Nam lại nhanh chóng thích ứng với thị trường, mở doanh nghiệp, mở chợ, xuất khẩu hàng hóa và sau này là khởi nghiệp. Vậy nên, chưa thích nghi là sai hướng. Miền Nam thích nghi với thị trường, không phải với hệ thống. Họ không đổ vốn để thắng trong bài thi, họ đổ vốn để thắng trong thị trường. Miền Bắc mạnh trong thi cử, bằng cấp, công chức. Miền Nam mạnh trong kinh doanh, sáng tạo, hội nhập. Một bên học cách sống trong hệ thống, một bên học cách vận hành ngoài hệ thống. Vậy ai thích nghi nhanh hơn? Câu trả lời tùy vào bạn đang đo theo thước nào. Ngoài ra, người ta cũng hay nói cụm từ Nam tiến. Nghe quen không? Dân Bắc Nam tiến, nghĩa là dân Bắc vào Nam lập nghiệp. Nhưng ít ai hiểu, đó không chỉ là chuyện kinh tế hay chuyện dòng người, mà là một cuộc di cư của vốn tư bản văn hóa. Sau năm 1975, Sài Gòn là vùng đất mở, tự do, sôi động và có tiền. Trong khi Hà Nội, thủ đô, trung tâm chính trị, nơi sinh ra chuẩn mực. Khi đất nước đổi mới, người Bắc có vốn văn hóa hợp chuẩn quyền lực, còn miền Nam có vốn kinh tế hợp chuẩn thị trường. Vậy nên, khi Nam tiến, dân Bắc không chỉ mang vali quần áo, mà mang theo một thứ quyền lực vô hình. Quyền định nghĩa thế nào là đúng? Sau năm 1975, bộ máy hành chính, giáo dục và tuyên truyền được tổ chức lại theo mô hình miền Bắc. Các trường đại học miền Nam như Y khoa Sài Gòn, Luật khoa, Văn khoa bị giải thể hoặc sáp nhập. Hệ thống đào tạo công chức, thi tuyển, đánh giá năng lực đều dựa trên tiêu chuẩn xã hội chủ nghĩa. Vậy nên, trong giai đoạn 1975 đến 1990, chuẩn miền Bắc trở thành chuẩn quốc gia và ai nói đúng giọng thì có quyền lực hơn, được tin hơn, được chọn hơn. Đây là vốn biểu tượng, symbolic capital mà Bourdieu nói tới, không chỉ là văn hóa, mà là ngôn ngữ quyền lực. Họ mang theo cách nói, cách thi, cách sống được hệ thống khen thưởng. Không chỉ mang vali vào Nam, họ mang cả từ điển về đúng, sai. Và khi xã hội vận hành theo chuẩn Bắc, ai nắm được nó, người đó có lợi thế. Còn dân miền Nam, tự tin, thoải mái, sáng tạo thì trong bài thi chính trị, xã hội, họ bị xem là ngang ngược, thiếu kỷ luật. Một bên học cách điều chỉnh bản thân cho hợp chuẩn, một bên học cách tạo ra chuẩn mới. Nhưng tiếc là người ra đề chưa bao giờ ở phía Nam. Ở Sài Gòn, bạn sẽ thấy một điều rõ lắm, nhiều công ty có sếp người Bắc, nhân viên người Nam. Sếp giỏi nói, nhân viên giỏi làm. Sếp đọc chiến lược, nhân viên đọc hóa đơn. Và lạ lắm, dù người Nam thường năng động, thân thiện hơn, nhưng khi đến lúc bổ nhiệm, lên chức, thì chuẩn mực lại quay về giọng nói miền Bắc, cách ăn mặc miền Bắc, cách trình bày miền Bắc. Đến nay, trong nhiều cơ quan nhà nước hoặc tập đoàn lớn ở thành phố Hồ Chí Minh, vẫn có hiện tượng chuẩn hóa phát âm miền Bắc trong phỏng vấn, hội nghị hoặc truyền hình. Cách phát âm, cách viết CV, thậm chí cách xưng hô trở thành chuẩn mực chuyên nghiệp. Nhưng đó không phải là trình độ, mà là vốn văn hóa phù hợp với người chấm điểm. Bởi vì hệ thống nghe quen với âm thanh kiểu đó. Một cuộc phỏng vấn, cùng một ý tưởng, nếu người Bắc nói, được gọi là chặt chẽ, sâu sắc. Người Nam nói, thành thoải mái, chưa nghiêm túc. Giống hệt người Mỹ da đen từng bị chấm thấp vì không nói đúng accent của người da trắng. Cùng một ý tưởng, chỉ cần đổi giọng nói, bạn sẽ đổi luôn điểm số. Nói thẳng, cái chuẩn không nằm trong nội dung, mà nằm trong thói quen văn hóa của người chấm điểm. Nhưng rồi, điều thú vị là, khi xã hội bắt đầu chuyển hướng sang kinh tế thị trường thật sự, thì Sài Gòn lại thắng. Sau 1990, 70% dòng vốn FDI vào Việt Nam đổ vào khu vực phía Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai. Các trung tâm khởi nghiệp, công nghệ và sáng tạo như Silicon Sài Gòn, Tiki Momo, Be, VNG đều ra đời ở miền Nam. Điều đó cho thấy chuẩn năng lực thị trường đang thắng thế chuẩn hành chính. Bởi vì tiền, nó không quan tâm bạn nói giọng nào. Nó chỉ hỏi đúng một câu, có làm được không? Và thế là, sau nhiều thập kỷ Nam tiến, giờ ta đang chứng kiến Bắc thích nghi Nam hóa. Quyền lực từng nằm ở Hà Nội, nhưng năng lực đang ở Sài Gòn. Những người từng giỏi trong hệ thống giáo điều, giờ phải học cách chơi đời. Phải biết mềm, phải biết chơi với người không giống mình.
Vì xã hội đang dịch chuyển từ chuẩn quyền lực sang chuẩn năng lực. Và lúc này, vốn văn hóa không còn nằm trong cách bạn nói, mà trong cách bạn kết nối, làm việc, hiểu người khác. Một cuộc đảo chiều tinh tế. Trước đây, người Bắc dạy người Nam cách học. Giờ, người Nam đang dạy người Bắc cách sống. Và có thể, thế hệ trẻ hôm nay sẽ là người đầu tiên làm được cả hai. Ai giỏi hơn hay chỉ là ai hợp với luật hơn? Nhưng kể cả khi ai đó đạt điểm cao, điều đó có thực sự phản ánh năng lực toàn diện không? Nếu Pierre Bourdieu nói rằng hệ thống giáo dục chỉ công nhận một kiểu vốn văn hóa, thì Howard Gardner, giáo sư Harvard lại chỉ ra rằng hệ thống đó chỉ công nhận hai loại trí thông minh. Cả hai đều đang nói về cùng một căn bệnh. Chúng ta không hề đánh giá con người, chúng ta chỉ đánh giá ai hợp với bài thi hơn. Năm 1983, Gardner công bố lý thuyết đa trí thông minh, Multiple Intelligence. Ông nói, con người không chỉ thông minh trong toán và ngôn ngữ. Thực ra, mỗi người là sự kết hợp của ít nhất 8 loại trí thông minh khác nhau. Ngôn ngữ, logic, toán học, không gian, nghệ thuật, thiết kế, hình ảnh, cơ thể, vận động, kỹ năng tay chân, âm nhạc, giao tiếp xã hội, tự nhận thức. Và sau này thêm trí thông minh tự nhiên, hiểu môi trường, cảm xúc, thiên nhiên. Nhưng đáng tiếc, hệ thống giáo dục Việt Nam chỉ công nhận hai loại đầu tiên. Vì vậy, ở Việt Nam, nếu bạn giỏi vẽ, nhảy, thuyết trình, làm clip hay hiểu người khác, xin lỗi, bạn chỉ giỏi việc bao đồng. Còn nếu bạn giỏi nhớ định nghĩa và làm bài thi trắc nghiệm, bạn được phong là con nhà người ta. Thế là, những đứa trẻ sáng tạo, cảm xúc, lãnh đạo lại bị gắn mác học kém. Trong khi, chính những kỹ năng đó mới giúp con người thành công trong xã hội hiện đại. Nếu chỉ đo bằng hai thước, chúng ta sẽ bỏ sót 6 kiểu thiên tài. Và nghịch lý là, những người bị bỏ sót hôm nay chính là người viết lại luật chơi của ngày mai. Ai giỏi hơn là câu hỏi sai. Câu hỏi đúng phải là hệ thống nào tạo ra con người phù hợp với thời đại hơn? Nếu thời đại trước là của sổ điểm, bằng khen, hồ sơ cán bộ, thì thời đại này là của AI, startup và toàn cầu hóa. Người giỏi nhất bây giờ không phải là người thuộc bài nhiều, mà là người biết học lại nhanh nhất. Và có thể, người miền Nam với tư duy linh hoạt, thực dụng và dám thử đang gần hơn với mô hình con người thời đại đó. Còn người miền Bắc, sau khi Nam tiến, cũng đang học lại. Học cách sống khác, làm khác và thậm chí nghĩ khác. Vì thế, đừng hỏi ai giỏi hơn, mà hãy hỏi ai đang tiến hóa nhanh hơn. Ông Pierre Bourdieu từng bóc trần một sự thật khó nuốt. Giỏi không phải là bẩm sinh, mà là sản phẩm của một hệ thống có bias vốn văn hóa. Ai giỏi hơn là câu hỏi vô nghĩa. Câu đúng phải là hệ thống nào cho con người cơ hội bình đẳng để giỏi. Việt Nam thống nhất rồi, nên cũng đến lúc giáo dục phải thống nhất về tư duy. Miền Bắc cần thêm thực hành, miền Nam cần thêm lý thuyết. Còn học sinh cần học cách tự viết đề thi của chính mình. Giống như trong một trò chơi, nếu bạn chơi đúng luật, bạn được khen là thông minh. Nhưng nếu bạn dám tạo ra luật mới, bạn bị gọi là nổi loạn, cho đến khi luật đó trở thành chuẩn mực. Và người Nam, vốn sống trong môi trường năng động, đang dần biến tư bản linh hoạt thành lợi thế thời đại. Còn người Bắc, vốn giỏi thích nghi hệ thống, lại đang học cách phá khung để không bị bỏ lại. Xét cho cùng, chẳng ai thực sự thắng. Vì cuộc chơi hôm nay không còn là Bắc hay Nam, mà là ai hiểu được bản chất của luật và dám thay đổi luật. Một đứa trẻ miền Bắc có thể đứng đầu bảng điểm. Một đứa trẻ miền Nam có thể mở công ty. Và 10 năm sau, hai đứa đó có thể cùng ngồi nhậu, cười về cái cuộc thi vớ vẩn ngày xưa. Rồi nhận ra một điều giản dị mà thấm sâu, học giỏi hay không chỉ là phần nổi, còn phần chìm là bạn hiểu đời đến đâu. Cái giỏi của miền Bắc là đọc được ý người trên. Cái giỏi của miền Nam là đọc được tâm người dưới. Một bên hiểu quyền lực, một bên hiểu con người. Và xã hội này lúc nào cũng cần cả hai. Nó sẽ chỉ thực sự phát triển khi hai bên ngồi chung bàn mà không cần thi ai hơn ai. Ở Việt Nam, không có miền nào giỏi hơn.
Chỉ có miền nào hiểu luật sớm hơn trong trò chơi mà luật vốn dĩ không do mình viết. Và nếu bạn nghe đến đây mà vẫn chưa thi ngủ, thì xin chúc mừng bạn chính thức đủ vốn văn hóa để sống sót giữa thời đại nhiễu loạn này rồi. Còn nếu thấy video này đáng để suy nghĩ, thì đừng quên để lại một like, đăng ký kênh Nhất Thế Giới và chia sẻ cho những ai vẫn đang nghĩ điểm số quyết định giá trị con người. Vì biết đâu, sau khi xem xong, họ sẽ không còn hỏi ai giỏi hơn, mà sẽ hỏi một câu hay hơn nhiều: ai đang thực sự hiểu mình hơn? Đây là Nhất Thế Giới, nơi chúng ta không tìm ai đúng, chỉ tìm ai dám nghĩ khác. Video hôm nay xin tạm khép lại. Hẹn gặp lại mọi người trong chuyến hành trình tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục bóc trần những điều tưởng đúng mà hóa ra sai và lật mở những bí mật của tri thức, quyền lực và sự thật. Bye!